Xưởng em chuyên sửa cầu số nhá. Các loại dòng xe tải to nhỏ. Đây, con này thì bị nứt vỏ số đây. Cái từ là đến dưới đây rồi. Đây là hộp số xe Hoàng Huy nhá. Con này thì nứt vỏ, máy nứt hết hỏng hết vỏ. Con này 3 mét.